Cô gái này tên là Suzy. Hôm nay là ngày đầu tiên cô đi tới ngôi trường mới để học tập, nhưng đã đi trễ và bị giáo viên bắt lại khiển trách. Nhưng bằng tài năng lươn lẹo thượng thừa của mình, cô đã dễ dàng vượt qua cửa ải bị phạt đầu tiên. Vừa vào trường đã bị một bạn học trông cũng khá xinh xắn đụng trúng và làm dơ giày cô. Nhưng điều khiến Suzy bất ngờ là cô ta bảo Suzy lên tầng 4 để gặp giáo viên và nhận lớp. Đã vậy còn được vào lớp chuyên cần cù bù thông minh. Suzy cứ tưởng mình sẽ sống một đời an nhàn như bao lần chuyển trường khác, chỉ cần cô giới thiệu và vui vẻ chào hỏi thì chắc chắn với sự xinh đẹp này sẽ được bạn bè hào hứng vỗ tay làm quen. Nhưng ai có mà dè đổi lại nhận được ánh mắt lạnh như băng mà không cần cố từ các bạn học. Cô tự động viên bản thân chỉ cần tránh xa hai loại người, một những kẻ thua cuộc, còn hai là những kẻ bị bắt nạt. Mà ghét của nào thì trời trao của đó, số phận đưa đẩy cô ngồi chung với bạn học Gia Ân, một học sinh với vẻ ngoài rất cá biệt, và có lẽ với những vết thương chằng chịt trên cơ thể thì cô ấy cũng có thể là nạn nhân của bạo lực học đường. Gia Ân tỏ ra khó chịu khi Suzy chủ động bắt chuyện làm quen với thái độ con nai vàng ngơ ngác. Giờ giải lao có 3 người bạn tới làm quen với Suzy, trong đó Hazin, một cô bạn xinh xắn, đáng yêu hết phần thiên hạ và còn rất thân thiện. Cô ấy giúp cô chào hỏi với một vài bạn khác trong lớp trông rất chi là vui hại và thiện lành. Suzy tan học tạm biệt mọi người một cách hồn nhiên, nhưng cô đâu biết rằng lúc rồi đi thì cả lớp im lặng, hướng ánh nhìn về hướng cô một cách đầy đáng sợ. Khi về tới cửa hàng tiện lợi, Suzy nhận được vô số tin nhắn hỏi thăm từ bạn học cũ. Cô chẳng màng để tâm, thẳng tay out khỏi nhóm chat để hòa nhập với môi trường mới. Với cô ở đây cũng vậy, chỉ cần tỏ ra bộ mặt giả tạo và cố gắng sống qua đời học sinh này là được. Suzy dùng điểm mạnh của mình giao tiếp với các bạn mới, rồi tìm chủ đề chung để hòa nhập với cộng đồng toàn girl xinh xắn này. Sau nhiều ngày trôi qua như mọi ngày, Suzy nhận ra mỗi lần lớp 5 của họ ăn cơm thì ở canteen sẽ không có ai khác. Cô di chuyển và quan sát thì thấy trên hành lang có nhiều camera, nhưng trước lớp 5 mà cô đang học lại bị gỡ bỏ. Cũng trong thời gian qua, cô quan sát thấy Gia Ân luôn bị bạn bè xa lánh. Trong một lần học thể dục, cô đã thấy cô bạn ấy bị cả bọn đem vào nhà kho đánh hội đồng một cách túi bụi và rất thê thảm. Nhưng không ai lên tiếng bảo vệ, mà bọn chúng còn cười một cách hả hê. Suzy chỉ đành đem băng cá nhân cho Gia Ân, khuyên cô nên báo chuyện đó với nhà trường. Không thì hãy chuyển trường rồi sống một đời an nhàn, tội gì phải chịu thiệt như thế. Lúc này Gia Ân bỗng nhớ hôm nay là thứ 5, cô hối thúc Suzy mau trở về lớp. Vào lớp trưởng do thông báo sắp bắt đầu trò chơi chọn người vào mỗi ngày thứ 5 cuối tháng sẽ làm điều đó. Cô ấy bắt đầu vẽ vời lên bảng và giới thiệu về một trò chơi mang tên Kim Tự Tháp. Giải thích đầu đuôi ngọn ngành xong thì gửi link để Suzy tải ứng dụng trò chơi Kim Tự Tháp với cách thức bỏ phiếu. Nếu không tham gia sẽ có kết cục giống Gia Ân, nên Suzy chỉ còn cách đồng ý quy định tham gia trò chơi. Tùy vào số phiếu nhận được sẽ phân loại từ A đến D và nó tượng trưng với thứ hạng trong lớp. Điểm A được hưởng đặc quyền nhất định và những người ở hạng thấp hơn không được chống đối hạng A. Người không được phiếu bầu nào sẽ là hạng F. Đương nhiên người đó sẽ không thể chống đối các thứ hạng trên mình, đặc biệt là hạng A. Mỗi người được 5 phiếu, phải bỏ phiếu cho 5 người khác nhau và không thể bỏ phiếu cho chính mình. Hai người bạn hay chơi với Suzy, quay qua với gương mặt dịu hiền rồi liền năn nỉ cô bỏ phiếu cho họ. Suzy lạc quan yêu đời, vì cô nghĩ mình cũng giao lưu mấy ní này khá nhiều nên mình ít nhất cũng được 2 phiếu từ họ. Nào ngờ người nhận điểm F chính là cô, với không phiếu bầu. Còn hai đứa kia trở mặt sau khi được lên hạng C. Kể từ hôm đó địa ngục của Suzy chính thức bắt đầu. Về nhà ăn cùng người bố làm quân nhân của mình, Suzy cũng chỉ biết an ủi bản thân chỉ cần chịu đựng 3 tháng là họ sẽ phải chuyển đi. Vì bố cô công tác rất nhiều nơi nên chuyển trường và bạn học căn bản không ảnh hưởng nhiều đến cô. Sáng hôm sau, Jaeon hạng A dẫn theo hai bạn thân đứng trước mặt Suzy rồi ra rẻ đầu đường xó chợ bảo rằng giờ giải lao 10 phút họ sẽ chào đón cô một cách nồng nhiệt. Suzy không muốn tỏ ra là một người dễ bị bắt nạt, cô là một vua lì đòn, thế là cô tìm cách chống đối và liền bị đứa khác đi cho cô vài đường quyền, đau đớn tới mức chảy mồ rồi nước mắt đầm đìa. Suzy nhìn về hướng các học sinh khác nhưng chỉ toàn là những ánh mắt vô tâm, thẫn thờ, họ chỉ ngó lơ cô. Vì bọn họ không phải là người bị hại, mà bọn bạo lực học đường này rất chuyên nghiệp và có tay nghề lâu năm. Các vết thương đánh vào Suzy đều không để lại dấu vết bên ngoài. Đó cũng là một trong các quy tắc của trò chơi. Cứ thế ngày qua ngày, đều đặn hàng ngày Jaeon sẽ tới thăm Suzy, tranh thủ giải lao 10 phút hay ăn trưa 60 phút để thỏa mãn cái cảm xúc khoái lạc khi được bắt nạt kẻ khác của cô ta. Nhưng trong một dàn học sinh vô tâm ấy, chỉ có Hazin nói Suzy cố lên, đó không phải lỗi của cậu. Sau đó cả bọn này phát hiện Suzy định ghi âm để mách lẻo, thế là một người trong đám này liền cắt băng vệ sinh của cô trong ngày dâu dụng. Nhưng mỗi khi Hazin xuất hiện bọn chúng sẽ ngừng ra tay, điều này cũng khiến Suzy để tâm. Mọi chuyện không dừng lại ở đó mà dần tồi tệ hơn. Khi Jaeon công khai cho phép mọi người chạm vào hạng F, thế là mèn Z ơi bọn họ sẽ làm ra những hành động giống những người bạn. Họ đùa với nhau nhưng chẳng khác nào bọn quấy rối với những bộ mặt rất thích thú với những thứ này. Trong lớp chỉ có Gia Ân không tham gia trò chơi và Suzy không phiếu bầu rơi vào hạng F. Trong lớp cô chủ động nói thật lớn muốn làm bạn với Gia Ân. Chúng ta hãy cùng nhau thoát khỏi hạng F trong lần tới nhé. Gia Ân vội kéo Suzy ra ngoài. Suzy nhân cơ hội trình bày kế hoạch của cô. Họ sẽ bỏ phiếu cho nhau, đồng thời lợi dụng hai người bạn khác gây ra mâu thuẫn để một trong hai tụt xuống hạng F. Nhưng Gia Ân đã từ chối vì cô không muốn làm ngụy quân tử để người khác xuống thứ hạng này thì họ sẽ chịu tổn thương như cô. Rồi Gia Ân mắng cô và cảm thấy Suzy khiến mình cảm thấy ghê tởm. Kế hoạch tìm đồng minh đã thất bại nên Suzy thay đổi kế hoạch muốn tìm kẻ đứng sau trò chơi.
Người đầu tiên cô nghi ngờ chính là Ye Jim, con gái của gia đình giàu có đang làm thực tập sinh thần tượng và rất được mọi người yêu mến. Lý do Ye Jim tham gia trò chơi vì bảo vệ bí mật của mình, đồng thời thu được nhiều thứ khác. Nhưng Suzy cho rằng về sau thì Ye Jim sẽ mất nhiều hơn là được khi tham gia vào trò quỷ trò ma này. Ye Jim rất được lòng các bạn với nụ cười thân thiện, tươi không cần tưới. Nhưng khi đi lướt qua xong thì nụ cười liền dập tắt bằng một gương mặt lạnh câm. Bỗng cô bạn nhút nhát trong lớp chủ động hẹn gặp Suzy ở phòng thanh nhạc, mà tình tiết này đã bị hai cô bạn trong nhóm bắt nạt nhìn thấy. Tại phòng thanh nhạc, cô ấy thú nhận từng là bạn thân của Gia Ưn, nhưng sau này vì sợ hãi mà phản bội cô ấy bầu chọn cho người khác. Suzy nghĩ thầm trong bụng rằng cậu ta muốn bớt tội lỗi hơn thông qua mình hay gì. Trong lớp vừa kết thúc tiết học, Suzy lại bị bọn chúng đem ra làm trò tiêu khiển. UI trong tay là một hộp đựng toàn con sâu bò lút nhút, rồi cứ thể tẩn hết vào miệng của Suzy. Trong lúc UI gắp từng con sâu rơi dưới rất thì miệng ngân nga một giai điệu, cô bạn bên cạnh nói: "Cậu lúc nào cũng copy người khác, bang UI, đồ bắt chước." Suzy đã từng nghe giai điệu quen thuộc này ở đâu đó. Cô nhớ ra nó từ Hajin, người đã yêu cầu hiệu trưởng chuyển Suzy vào lớp 5, cũng là người khiến Ye Eun có mùi thuốc lá trên người, và là người đứng đầu trò chơi kim tự tháp. Hajin cùng bộ mặt giả chân nụ cười khiến ai nhìn vào cũng cảm mến, rồi đưa tay giúp đỡ Suzy và yêu cầu Jaeon dừng lại, đừng gây nguy hiểm cho người khác. Suzy đã nhận ra cô ta là người đứng sau toàn bộ sự kiện này, nhưng bản thân không thể vạch trần cô ta vào thời điểm này. Trong cuộc họp có giáo viên trình lên việc một số học sinh có hành động không mấy đẹp đẽ với bạn học. Bà hiệu trưởng liền biện minh rằng bọn chúng chỉ đang chôn Việt Nam. Còn có vài giáo viên khác đã nhận được nhiều lợi ích vì đó mà không bao giờ lên tiếng. Suzy thì ngày nào cũng như ngày nào, cứ phải đưa thân xác của mình ra làm trò tiêu khiển cho họ. Nhưng vừa hết giờ giải lao, Joa lập tức ngăn cản mọi hành động quấy rối này lại. Suzy theo hành động này mà phân tích rằng bọn họ chỉ có thể giở trò đồi bài với mình vào 2 khung giờ nghỉ giải lao hoặc ăn trưa. Suzy thành công lảng tránh qua được vài hôm, cô cố ý tiếp cận giáo viên chủ nhiệm nói bóng nói gió rằng mình cần sự giúp đỡ. Joa nhìn thấy cảnh này, cô ra ngoài cảnh báo đừng nghĩ đến việc lôi kéo giáo viên về phía mình vì sẽ khiến mọi việc tồi tệ hơn. Suzy trong lúc đối chất với giáo viên, cô phát hiện Joa là con gái của một bệnh viện nổi tiếng. Các bạn gia đình tài phiệt trong lớp đa phần đều có mối quan hệ làm ăn với tập đoàn Baekhyun. Các bạn nghèo khó sẽ được nhận học bổng hỗ trợ từ gia đình Hajin. Suzy cố tình tiếp cận với Hajin để thăm dò. Cậu nghĩ tại sao họ tạo ra trò chơi kim tự tháp? Hajin liền trả lời một cách hồn nhiên rằng với nét mặt căng cực, vì nó vui, những đôi mắt nhìn vào cậu khi cậu bị quấy rối. Cậu chưa từng muốn moi chúng sao? Ánh nhìn trong mắt họ khi họ nhìn một đứa hạng ép. Cô ấy muốn móc những đôi mắt đó ra, và đó chính là niềm vui và giá trị của trò chơi vô tri này. Trước khi rời đi cô ta còn nói lại một câu, mọi chuyện không phải là lỗi của cậu đâu. Suzy trốn quá kỹ ra Jeon tìm không có ra, nên đã tìm người khác xả giận. Cô bạn đó liền đổ lỗi tất cả đau khổ mình hứng chịu đều do Suzy mà ra. Suzy phản bác tại sao cô phải chịu đựng nó một mình. Người hạng ép thấp kém hơn chúng tôi, hãy đạt điểm cao hơn nếu cậu không chịu được nữa. Sau đó khi ra về, Suzy liền trổ tài khả năng diễn xuất với nước mắt cá sấu khá là giả chân để khiến Gia Ưn mủi lòng. Cô than thở bản thân vô cùng mệt mỏi, xin lỗi chuyện lần trước, mong Gia Ưn đổi ý. Gia Ưn một cô gái bề ngoài có lẽ hơi đầu gấu và cá tính nhưng lại rất thiện lương. Cô thà chịu đau một mình cũng không đổi vị trí bị bắt nạt này cho những bạn khác. Gợi ý Suzy có thể trao đổi phiếu bầu với GAE và Seung-i, vì họ từng đối xử tốt với Gia Ưn và cô cho họ là người tử tế. Nhưng đó chỉ là cách nhìn từ phía cô. Suzy đưa Gia Ưn tới nhìn nhận bộ mặt thật của bọn họ. Hai người họ liên tục nhận lời phỉ báng những người bị hạng ép. Những điều đó làm trái tim mềm yếu của girl lạnh lùng nhưng yếu đuối Gia Ưn tổn thương. Cứ thế cô mất niềm tin vào cuộc sống và mọi người xung quanh. Qua cách nói chuyện của cô bạn nhút nhát Eun Baeon ở ngoài khuôn viên trường, Suzy cũng phần nào đánh giá được cô ta là loại người nào. Mồm luôn muốn giúp đỡ Gia Ưn nhưng chỉ làm người ngoài cuộc và không muốn can dự vào. Nhưng ai có mà dè, thay vì 3 tháng chuyển trường như bảo lần khác, thì bố sẽ công tác ở đây thời gian dài và cô có thể học tới tốt nghiệp ở ngôi trường danh giá hảo môn này. Ông nói với tâm trạng rất vui, nhưng đâu biết rằng ngôi trường này không khác gì là địa ngục với cô. Hajin với quyền lực của mình, cô ta có thể chi phối tất cả mọi thứ. Khi thấy Jae Eun thân thiết với hạng ép Suzy, cô ta liền gọi lại cảnh cáo và chỉ một cảnh cáo của cô ta khiến Jae Eun không dám tới trường học. Tại buổi biểu diễn múa ballet của Hajin, cả hội trường lặng lẽ quan sát cô ta theo từng tiếng đệm đàn. Chỉ riêng Suzy vì lo lắng cho bạn mình không đi học mà đã mất tập trung và làm rơi điện thoại. Điều này khiến tất cả mọi người ở đó đều liếc mắt nhìn cô một cách đáng sợ. Cứ thế cô lại bị bọn côn đồ dưới trướng Hajin đi tới tìm và lại làm đủ trò vô tri để khiến cô thành trò tiêu khiển của chúng. Khi đi vòng bên ngoài, vô tình cô gặp phải Yerim và hỏi cô ấy rằng cậu có biết ai là chủ mưu của trò chơi này không. Yerim cũng không che giấu, đúng như Suzy suy đoán chính là Hajin, là cháu gái chủ tịch tập đoàn, một trong 3 công ty đứng đầu Hàn Quốc. Ngay cả gia đình của Joa và Jaeon cũng phải khép nép, 3 phần kính nể, 7 phần nịnh nọt. Bố của họ luôn dặn dò con gái giữ mối quan hệ bạn bè thân thiết với Hajin. Trong lúc ngồi ăn cùng nhau, Hajin xin bố tài trợ học bổng cho hội bơi lội. Ông đang do dự thì Hajin chỉ cần thỏ thẻ vài câu ông cũng không dám cãi lời con gái mà liền gật gù đồng ý. Suzy trong thời gian qua luôn quan sát thầy chủ nhiệm và xem xét thầy ta có phải người đáng tin để tố cáo vụ việc. Do nhận ra suy nghĩ của cô nên đã dặn dò nếu càng cố gắng tình hình sẽ càng tồi tệ. Cho đến nay chỉ có một người chống lại được trò chơi.
Nhưng trong tiết học thể dục cô đã cố tình để có lý do xuống phòng y tế. Và cuối cùng Suzy quyết định đem chuyện các học sinh bị úp sọt nói cho thầy chủ nhiệm. Nhưng cô không ngờ rằng các học sinh bên ngoài không hề lo sợ mà cười cô về sự ngây ngô này. Vì họ biết rõ thầy ta là kẻ hám tiền không từ thủ đoạn sẽ tạo ra bằng chứng để lấy tiền từ bố mẹ những kẻ giàu có. Trong phòng thầy ta yêu cầu Suzy nhìn vào điện thoại và kể ra mọi chuyện. Nhìn bình nước nóng như muốn phát nổ kia, cô phát hiện tình huống có gì đó rất ảo ma Canada. Đúng lúc Gia Ưn chạy tới liên tục gõ cửa giúp Suzy có cơ hội tránh khỏi tên thầy giáo đạo đức giả này. Cảnh tượng đó trùng hợp được cô Jun nhìn thấy, cô nghi ngờ lớp 5 đang xảy ra vấn đề nào đó. Gia Ưn xin lỗi đã không nói chuyện thầy ta với Suzy. Trước kia có một bạn học đã làm điều tương tự và kết quả đã bị Jaeon tăng cường dạy dỗ bằng những đường quyền của ả ta. Việc này đỉnh điểm đến mức cô bạn ấy phải nghỉ học. Đó là trừng phạt cao nhất của những ai làm lộ bí mật trò chơi kim tự tháp. Trước đó Gia Ưn đến trường nộp đơn xin nghỉ học, có người đã bí mật gửi vị trí của Suzy để cô chạy tới giúp đỡ. Suzy hỏi về người tên Eun Bayon, không ngờ cô ta xạo chóa không phải là bạn thân của Gia Ưn. Nhận ra chuyện này ngày càng phức tạp, Suzy hy vọng Gia Ưn đồng ý tham gia trò chơi. Nó sẽ không kết thúc khi cậu ra đi, hãy phá hủy trò chơi kim tự tháp. Hôm nay là ngày bình chọn lại bảng xếp hạng của trò chơi quái quỷ kia. Suzy cầu mong Gia Ưn thay đổi ý định tới lớp. Trong giây phút Suzy định từ bỏ hy vọng cuối cùng này thì Gia Ưn cũng xuất hiện. Hajin và những người xung quanh vô cùng bất ngờ. Suzy tính toán hai người sẽ bỏ phiếu cho nhau. Mọi người sẽ được hạng D và không ai ở hạng F. Nhưng người tính không bằng trời tính, kết quả đưa ra đều nằm ngoài dự liệu của mọi người. Suzy thăng lên hạng C với 5 phiếu bầu, ngay cả Gia Ưn cũng được 2 phiếu. Còn hạng F được chuyển sang cho cô bạn đeo kính GAE. Đương nhiên Hajin là kẻ không hài lòng với kết quả này nhất. Gia Ưn vô cùng bất ngờ khi có người hạng F, còn Suzy sau khi được thăng hạng cũng không muốn quan tâm tới người khác. Gia Ưn nhận ra Suzy chỉ đang lợi dụng mình, cậu bỏ tôi vì cậu đã thoát khỏi nguy hiểm sao? Tôi không tốt bụng đâu, tôi bình thường một cách kinh tởm. Tôi sẽ không quan tâm trò chơi nếu tôi không bị hạng F. Lời hứa phá hủy trò chơi chẳng còn ý nghĩa nào nữa. Hajin liền nắm tay Suzy, an ủi thời gian qua đã thực sự vất vả. Suzy cũng giả vờ cười nói vui vẻ. Vào tiết học cô ngồi vào bàn ném bút xuống đất. Nếu là trước kia cô bạn kia sẽ chửi ầm lên, nhưng Suzy cao hạng hơn nên cô ta phải nhặt bút lên với thái độ kính nể 10 phân vẹn 10. Họ bắt đầu cho Suzy tham gia vào các nhóm chat, thay đổi thái độ muốn làm bạn với Suzy. Cô cũng bỏ qua chuyện lúc trước để giả vờ chơi với bọn họ. Dù sao đóng kịch một chút cũng không tốn phí. Hajin là cháu gái được bà chủ tịch cưng chiều nhất, dù sao trong mắt bà Hajin vô cùng ngoan ngoãn và thông minh. Ngay cả bố mẹ cũng không thể làm trái ý Hajin. Kể từ ngày thoát khỏi hạng F, cuộc đời Suzy cứ như bước sang một chương mới. Cô bắt đầu kết thân với người khác, không thèm đói hoài tới Gia Ưn. Một hôm Iezim đột nhiên thú nhận cô chính là người đã bỏ phiếu cho họ. Trong những người hạng thấp hơn ai sẽ bầu cho cậu chứ? Sujin thắc mắc tại sao cậu lại giúp tôi. Iezim đáp lại rằng cô chỉ cảm thấy hứng thú nhất thời mà thôi. Suzy đột nhiên tỉnh ngộ, những người bỏ phiếu cho mình đều ở thứ hạng A hoặc B. Bây giờ cô cần tìm ra người đó là ai. Hôm nay trong giờ mỹ thuật, thầy chủ nhiệm thông báo điểm sẽ được chấm theo vòng tròn từ 30 tới 50 điểm. Đó chính là thú vui mà Hajin đã yêu cầu hiệu trưởng cho thầy ta triển khai. Do dẫn dắt mọi người hãy tự lựa chọn số điểm mà bản thân xứng đáng. Bọn họ nhanh chóng đứng vào vị trí của mình, nó chẳng khác nào số điểm trong trò chơi kim tự tháp tương ứng với vị trí từ A đến F. Dù người có thiên phú mỹ thuật thì cũng phải lựa chọn vị trí thấp để phù hợp với thời thế của cái lớp 5 quỷ yêu này. 35 điểm tức là hạng D, trò chơi đã ảnh hưởng sâu sắc tới nhận thức của bọn họ. Không ai đe dọa nhưng tự nguyện đi theo. Suzy dần cảm thấy bất an trong lần chọn người kế tiếp. Cô quyết tâm tìm ra 4 người còn lại đã bỏ phiếu cho mình. Suzy gợi ý cho các bạn có bao giờ thắc mắc về độ uy tín kết quả của trò chơi, liệu có ai thao túng thứ hạng của bọn họ, sau đó đề nghị bầu chọn bằng giấy viết tay. Sự mới mẻ này đã được bạn bè trong lớp đồng loạt đồng ý. Cuối cùng thu về kết quả hoàn toàn chính xác, nhưng đó không phải là ý đồ thực sự của Suzy. Mục đích để Suzy lặng lẽ đổi đi đống phiếu bầu chọn so sánh chữ viết tay để tìm ra người bỏ phiếu cho mình. Mà dường như việc cô tráo đổi đã bị do để ý. Suzy tích cực thăm ngàn để tìm ra tên của mọi người, không ngờ tra ra những cái tên không ai ngờ tới. Ngoài Jeon, Iezim đã xác nhận 3 người còn lại chính là Hajin, Jaeon và Iezim. 3 trên 5 phiếu đều là thuộc phe của Hajin, nhận ra việc bản thân rời khỏi hạng F là ý đồ của cô ta. Suzy thầm nghĩ nếu ta thay đổi tâm tính thì không biết lúc nào mình sẽ trở lại hạng F. Còn GAE ngày qua ngày bị đám Jaeon hành cho ra bã, đỉnh điểm là bốc thức ăn mèo và bảo cô ta ăn như một con động vật. Jaeon không ngồi yên được nữa đứng ra chịu trận. Hajin đứng ra ngăn cản và yêu cầu đám người đó xin lỗi Jaeon. Suzy cái nết cũng đâu có rửa, cô liền lấy bút ném vào đầu cô ta, sau đó xin lỗi vì đã trượt tay. Dù sao Hajin sẽ không làm mất hình tượng trước mặt mọi người, cô ta chỉ liếc nhìn rồi chấp nhận xem như không có gì xảy ra. Suzy cũng không thèm để ý, khi bị Ui túm lấy cổ áo ra sức lăng mạ, cô liền phản bác, mày đâu phải thuộc hạng A hoặc được sự cho phép của họ mà dám tỏ thái độ với hạng F. Đó cũng thuộc một phần nguyên tắc trò chơi mà Ui à. Cô giáo vừa vào, do lập tức đứng dậy nhắc nhở không cần vào lớp trong thời gian giải lao. Jaeon cảm thấy biết ơn vừa rồi Suzy đứng ra giúp đỡ cho mình. Họ cần phải quyết tâm phá hủy trò chơi. Tổ đội hạng F tụ họp với nhau, GAE cứ khóc lóc than thở vì thời gian qua làm trâu làm ngựa khổ sở như thế nào. Hóa ra chỉ một năm trước Jaeon đột nhiên gợi ý cả lớp hãy tham gia trò chơi.
mà người chủ mưu đứng sau là Ha-jin đóng vai người qua đường. Ban đầu chỉ là người hạng cao hơn được hưởng một số đặc quyền. Về sau một số người bỗng nảy sinh ý định phân biệt đối xử với những ai có thứ hạng thấp hơn. Những luật lệ không được đặt ra ngay từ đầu mà họ tự biên tự diễn, tự biến hóa cho đến một ngày hạng F được tạo ra. Người đầu tiên được lựa chọn chính là Uzi. Có luật mới là bất kỳ ai được hạng A cho phép đều có thể tấn công và nhục mạ hạng F. Thế nên không hề có bằng chứng để tố cáo nào cả. Nhưng điều Suji không biết, đó là nhân viên cửa hàng tiện lợi kia chính là anh trai của Uzi. Biết người gửi video cho Ja-eun cứu mình từ tay giáo viên chủ nhiệm là Do. Suji nhận ra người này chơi với bọn xấu, nhưng tính tình vẫn rất thiện lương. Mặc dù biết Suji tráo số phiếu bầu ghi tay cũng không nói cho Ha-jin, cô ấy còn đặt ra một số luật lệ để bảo vệ hạng F, bỏ việc đang làm khi chuông reo để bắt đám kia dừng Innova bè bạn. Việc ra tay bắt đầu vào ngày hôm sau cuộc bỏ phiếu, bởi vì hôm đó tất cả đều quá phấn khích, hạng F có thể bị bắt nạt thậm tệ. Suji đề nghị Do hợp tác, nhưng bố mẹ Do cần phải dựa dẫm vào tập đoàn Baekhyun để bền vững sự nghiệp, và họ luôn dặn dò cô phải giữ mối quan hệ tốt đẹp với Ha-jin. Do không thể đánh đổi vị trí hay quyền lực hiện tại, cô sẽ không bao giờ bước ra vòng tròn đã vẽ. Thiện chí nhắc nhở Suji nên cẩn thận nếu liên minh với hạng D. Đa phần họ đều nhận lợi ích từ người hạng cao hơn, giá trị mà Suji mang lại cho họ quá ít để hợp tác. Ye-jim chơi thân với Eun Dung nhất lớp, cô ta dường như không vui khi Ye-jim quá chú tâm tới Suji. Mối quan hệ của họ gian gian díu díu, mập mờ hơn mức tình bạn bình thường. Suji ngồi bàn luận kế hoạch lật đổ trò chơi này với hai cô bạn, và cô đã trộm được danh sách học sinh từ văn phòng trường. Bây giờ họ cần bắt đầu lựa chọn các học sinh hạng D hoàn cảnh không liên quan tới tập đoàn Baekhyun. Họ cần phải tìm thêm 3 người khác để cả nhóm được 5 phiếu ở lại hạng C. Khi đó số người ở hạng C sẽ lớn hơn hạng D và kim tự tháp sẽ tự động sụp đổ. Thỉnh thoảng Ja-eun cảm thấy Suji rất giống với người bạn thân cũ của cô ấy, một người thông minh cực kỳ nguy hiểm. Suji mạnh về phần giao tiếp, chủ động tiếp cận với 3 mục tiêu đã xác định. Đầu tiên là cô nàng đam mê lập trình, người sáng tạo ra phần mềm trò chơi kim tự tháp. Đồng thời họ phải tránh xa Jia để mọi người không nghi ngờ. Sau đó Suji tới bắt chuyện với Jae-hyun, người đam mê thần tượng một cách mù quáng. Ja-eun cũng cố bắt chuyện họ là ai vậy trông vui vẻ quá, nhưng nhìn vẻ mặt, một biểu cảm của cô dọa Jae-hyun chạy mất dép. Cô cũng nhờ Jia dạy mình cách hòa đồng với mọi người, nhưng nụ cười của Ja-eun nó lạ lắm. Trong lớp Suji vẫn luôn quan sát các bạn khác, cũng nhận ra hành động mờ ám của Eun Dung dành cho Ye-jim. Cô Jun tìm tới Ja-eun muốn hỏi về sự bất thường của lớp 5. Ha-jin xuất hiện đúng lúc lôi kéo Ja-eun rời khỏi đó. Cậu định nói với giáo viên dạy văn à, tại sao cậu dám nghĩ đến việc thoát khỏi hạng F, còn trao đổi phiếu bầu với học sinh mới. Thực sự Ja-eun rất sợ hãi khi đối mặt với Ha-jin, khi đối mặt với ánh mắt sắc lạnh không cảm xúc làm ai cũng phải rén. Ja-eun muốn dùng cách của mình để thuyết phục, lặng lẽ đi theo phía sau. Suji đọc đánh giá trong danh sách các học sinh, nhận ra Ye-won là kiểu người sẽ chạy theo lợi ích chính. Ha-jin đã mua cho cô ta máy tính mới, Suji vội chạy ra ngoài muốn ngăn Ja-eun tiếp cận Ye-won, nhưng mọi thứ lúc này đã quá trễ. Ye-won đã đưa Ja-eun tới trước mặt Ha-jin. Có lẽ Suji đã quá chủ quan mà đánh giá thấp đối thủ, cậu trông như người bị vạch trần kế hoạch vậy. Ha-jin mua chuộc Ye-won, nói rằng cậu ta rất khó chịu việc bị hai người theo đuôi. Suji bình tĩnh bảo mình và Ja-eun chỉ muốn kết thân với người khác mà thôi. Suji, cậu có muốn ngồi cạnh tôi? Suji sợ lắm fan ơi, ngồi dưới cô nhìn cũng rõ rồi. Sau đó Ha-jin cũng không cần che giấu con người thật, lấy một thuốc ra kéo khói phì phà trông rất nghệ. Cậu đúng là không đùa được. Cậu nghĩ họ như những quân cờ ngu ngốc mà làm theo kế hoạch của mình sao? Cậu nhầm rồi. Còn Seung y theo lời dặn của Ha-jin tiếp cận Jia, mục đích nhằm phá vỡ mối quan hệ giữa cô ấy và Suji khi liên tục nói ra những lời ám muội. Anh trai Jia dưới lớp làm nhân viên cửa hàng tiện lợi, nhưng tối thì anh lại hóa thành một lập tay hacker có nghề. Anh ta đã xâm nhập vào trò chơi kim tự tháp để tìm hiểu vụ việc của em gái mình. Jia cả ngày chỉ nhốt mình trong phòng, cần gì sẽ gọi anh trai đặt trước cửa. Eun Dung nhìn vết son môi trên lon nước của Ye-jim, lặng lẽ uống nước ngay chỗ đó. Bí mật thầm kín đó bị Ha-jin để ý, một người chột dạ vội lau đi. Còn Ye-jim cố tỏ ra là mình ổn, giống như bạn bè chơi đùa với nhau. Suji ở dưới quan sát liên kết hành động và lời nói của hai người đó. Cô dường như cũng có được đáp án. Hôm nay Ja-jeon muốn mời Ha-jin về nhà dùng bữa, nhưng Ha-jin không thích thái độ làm như là thân nhau dữ lắm của cô à. Thế nên Ja-jeon khi về nhà đã phải chịu đòn từ ông bố khi không trèo kéo được bạn quý tộc về nhà ăn cùng. Các thành viên khác trong nhà lặng lẽ bỏ đi. Suji đổi mục tiêu sang cô bạn khác là Ha-jun, cậu ta hành động như thể đã bình chọn cho những người chơi cùng, nhưng thực tế không hề bỏ phiếu cho ai trong số họ. Với lo lắng bạn bè của mình sẽ vượt qua thứ hạng của cô ta, cô dạy văn phát hiện Jae khóc một mình trong nhà vệ sinh nên liền đi tìm Suji đối chất. Đang có chuyện gì trong lớp các em thế? Cô sẽ giúp các em à? Suji hỏi với gương mặt đầy hoài nghi nhân sinh, nhưng nhớ tới thầy chủ nhiệm, Suji không thể tin tưởng ai khác. Cô muốn tự giải quyết theo cách của riêng mình. Suji trách Jae lôi giáo viên vào cuộc, cô ta không hề cảm thấy có lỗi. Mắng Suji luôn ngó lơ những lúc cô ta bị người khác dạy dỗ. Cô nhút nhát và yếu đuối không thể chống cự nữa, nhưng lại không nhớ rằng bọn họ đều phải chịu đựng như cô ta. Jae đã từng xúc phạm Suji và Ja-eun, cậu là hạng F hạ đẳng hơn bọn tôi. Nếu thực sự coi Suji và Ja-eun là bạn thì cô ta đáng lẽ phải nói lời xin lỗi trước. Suji dùng điểm yếu đe dọa Ha-jun nếu không hợp tác sẽ công khai việc cô ta giả vờ bỏ phiếu bầu cho đám bạn. Nếu không muốn bạn bè phát hiện cậu đã phản bội họ,
hãy hợp tác với nhau hôm nay. Giờ mục tiêu tiếp theo của bọn họ chính là Jae-hyung. Chuyển cảnh, Uzi lại nổi giận quăng đồ tứ tung trong phòng, anh trai cầm máy tính bảng của em gái xem hình ảnh. Thì trong đó không biết tình hay cố ý khi toàn là ảnh của Ye-jim. Trên đường trở về, Ja-eun cũng nhớ ra người ở cửa hàng tiện lợi là anh trai Uzi, mà anh ta lại vô tình đi ngang hai người bọn họ. Thế là Suji vào trong lớp học phát hiện anh ta đang cố lấy trộm đồ để tìm hiểu trò chơi kim tự tháp. Suji quyết định lối thêm anh trai Uzi vào chuyện này, dùng anh ta để đối phó với người sáng tạo phần mềm. Ye-won, anh trai Uzi, hack điện thoại Jae-hyung và phát hiện cô ta thích chụp ảnh các bạn nữ xinh đẹp. Suji tính lợi dụng điểm yếu đó đe dọa Jae-hyung phải hợp tác. Ja-eun xung phong nhận việc tới làm quen với cô ta, cố gắng tìm hiểu thần tượng mà Jae-hyung thích, nhưng nói ra với vẻ mặt giả chân nhìn mà không ai biết đang nói dối luôn. Vô tình điện thoại Jae-hyung rơi xuống, lộ ra ảnh vừa chụp lén người khác. Ja-eun nhân cơ hội liền bảo cậu là biến thái. Cô nhắc nhở Jae-hyung nên xin phép người khác trước khi chụp, nhưng Jae-hyung không nghe lời. Kết quả bị người khác bắt quả tang, cũng may Ja-eun xuất hiện đúng lúc ngăn chặn đòn đánh của người đó. Jae-hyung cảm động trước hành động hiệp nghĩa này của đã đồng ý gia nhập với bọn họ. Thái độ của Jae đột nhiên thay đổi, chủ động đề xuất mời Suji vào đội của họ. Còn trên người Ja-eun đầy mùi thuốc lá của Hajin, liệu hai người họ có đáng để Suji tin tưởng? Suji gửi tin nhắn cho Suji, cậu không muốn bí mật của mình bị lộ phải không? Anh trai Uzi phát hiện cô ta là kẻ cuồng theo dõi trên mạng xã hội. Hôm nay là ngày tổ chức lớp học công khai, bố của Suji nhận được cuộc gọi từ nhà trường phải tới tham dự. Cô dạy văn tới hỏi ông có hiểu rõ tình hình của Suji trên lớp học, có lẽ cô bé là nạn nhân của bạo lực học đường. Jae-hyung rất vui vẻ về chung đội với Ja-eun, nhắc nhở mọi người nên cẩn thận với Hajin. Cô ta có khả năng thao túng tâm lý rất là VIP pro bởi cái vẻ đẹp quỷ ma đó, và cho mọi người nhiều lợi ích khi được hợp tác với mình. Suji tìm tới Ye-jim, người chủ động giúp đỡ mình trong cuộc bỏ phiếu lần trước. Cô phát hiện Ye-jim ghét Hajin, đồng thời cũng giải được câu đố về bí mật của cô. Có lẽ Hajin đang nắm cán việc Eun Dung thích con gái. Suji muốn Ye-jim đạt hạng F trong lần tới, dù sao cô là thực tập sinh nổi tiếng. Gia đình giàu có không liên quan đến tập đoàn Baekhyun, nếu cậu đặt hạng F, liệu những người khác có thể bắt nạt cậu không? Cậu không muốn đánh bại Hajin trong trò chơi của chính cậu ta sao? Hơn hết, Ye-jim là người duy nhất phản đối trò chơi kim tự tháp, nhưng Ye-jim không có lý do để hợp tác, tại sao phải lựa chọn giữa hai người đang cố đe dọa mình? Bỗng tất cả các học sinh lớp 5 nhận được tin nhắn từ Seung-i. Mọi thứ khó khăn quá, Suji à, cậu sẽ dừng lại nếu tôi chớt chứ? Seung-i cứ thế tự đang nhốt mình trong phòng và dùng dao làm tổn thương chính mình. Các bạn học ra sức khuyên ngăn cô ta. Khi Suji tới nơi, mọi người đều đổ dồn ánh mắt về phía cô. Họ cho rằng chính cô là người ép người khác vào chỗ chớt. Các giáo viên và phụ huynh nghe tin cũng vội vàng chạy tới. Suji không thể tránh khỏi cái mác chơi xấu bạn học, nhưng Suji hiểu rõ mình đã trúng kế của Hajin. Cha của Suji đi vào quát mắng cô vài câu và muốn cô giải thích việc này cho ông nghe. Trước đó Seung-ji đã chủ động nhờ Hajin giúp đỡ, và đây là kế hoạch của bọn họ. Không ngờ Hajin chủ động đứng ra yêu cầu để cả lớp tự giải quyết, rồi đưa ánh mắt về phía mẹ để bà lên tiếng. Những phụ huynh khác cũng nể mặt bà ta mà không dám ngăn cản. Do tuyên bố hành động của Suji vi phạm nguyên tắc trò chơi, chỉ có hạng A hoặc những người được hạng A cho phép mới có thể trừng phạt hạng F. Hajin muốn Suji không thể bỏ phiếu vào ngày mai. Liên minh hạng D sẽ tiêu đời. Tôi không có ký ức nào về việc đe dọa Seung-ji. Cô quay xuống hỏi cô ấy, thì cô ta liền ấp a ấp úng, rồi yêu cầu họ đưa ra bằng chứng. Hajin lập tức đề nghị biểu quyết để quyết định. Cô dạy văn bên ngoài thấy tình huống rất chi là bất bình, cô muốn mở cửa ngăn việc này lại nhưng lại bị mẹ của Hajin ngăn lại. Nếu cô mở cánh cửa, con bé Suji sẽ trở thành con mồi của tôi, khiến bà ấy cũng lực bất đồng tâm vì sức mạnh của tư bản. Bên trong thì đã có 21 trên 25 phiếu tán thành. Suji bị tước đi tư cách bỏ phiếu, nhưng vẫn có thể nhận phiếu bầu từ người khác. Sau đó, hiệu trưởng vô cùng tức giận với hành động của cô dạy văn và dùng việc gia hạn hợp đồng để khiến cô im miệng. Hajin trong giờ học công khai mời các phụ huynh tham gia trò chơi kim tự tháp. Đây chỉ là ứng dụng sẽ bị chặn sau 1 tiếng đồng hồ. Mẹ cô cảm thấy con gái đang vượt quá giới hạn, nhưng Hajin đã mời bà chủ tịch tới làm hậu thuẫn. Thế là bà mẹ cũng khúm núm không dám nói gì khi thấy sự xuất hiện của mẹ chồng. Thấy bà chủ tịch ủng hộ cháu gái, bởi quyền lực của bà ta mà các phụ huynh đồng loạt bắt đầu tải ứng dụng bầu chọn các học sinh. Và cuối cùng Suji là người nhận hạng F. Hajin thấy điều chắc chắn sẽ diễn ra này liền đôi ba lời nói với cha của cô ấy. Chú nghĩ sao về kết quả thứ hạng của con gái? Bố Suji đứng ra cho rằng ở mọi nơi đều có phân hạng cấp bậc. Suji thất vọng về quan điểm của bố cổ hủ của bố. Cô nói trước toàn thể các bạn học cùng các phụ huynh ở đó rằng mình sẽ đập vỡ kim tự tháp đó. Sau câu nói đó, bà chủ tịch chủ động bắt tay với bố Suji. Tôi muốn con bé làm việc cho tập đoàn Baekhyun. Ye-jim cảm thấy hứng thú với Suji sau hàng loạt câu nói đanh thép đó. Cô đi tới và bắt chuyện với Suji. Cậu có dùng bí mật kia để uy hiếp tôi không? Tôi không quan tâm đến tình bạn hay tình yêu của cậu. Cô không giống với Hajin dùng nó đe dọa người khác. Nhắc nhở Ye-jim dặn dò Eun Dung nên cẩn thận. Suji cảm thấy Jae-hyung không đáng tin chút nào, vừa rồi trên lớp cũng bỏ phiếu chống đối mình. Còn Jae lấy cớ đau bụng vội về nhà. Mỗi lần nhìn anh trai Uzi, Ja-eun cảm thấy rất áy náy. Tuy Uzi từng nổi giận làm cô bị thương, nhưng Ja-eun không hề trách móc. Cô cũng hiểu được hạng F bị đối xử thậm tệ tới mức nào. Anh trai Uzi đã lắp đặt chiếc camera ẩn trên bảng để thu thập bằng chứng. Đó là kế hoạch B để mọi người biết tới trò chơi.
Việc này cũng giống như là một canh bạc. Tối đó Ja-eun đi tới tìm Jae trong đêm tĩnh lặng, cả hai ngồi xích đu để hàn thuyên. Cô sợ cô bạn Jae không chịu được những việc bạo lực này lâu nữa và rất dễ bị người khác mua chuộc. Ja-eun cầm thuốc cho Jae và dùng tấm chân tình của bản thân để động viên cậu ta, hy vọng kế hoạch của họ tiến triển thuận lợi. Hajin quyết định ngày mai sẽ cho Ja-eun quay về hạng F. Suji nhờ Ye-jim giúp đỡ, lôi chuyện Hajin để người lớn tham gia trò chơi. Như thế chẳng khác nào dò dỉ nội dung làm trái quy định. Trước mặt Hajin không ai dám hó hé, nhưng Ye-jim yêu cầu bỏ phiếu bằng giấy ẩn danh. Các học sinh yêu quý Ye-jim đều ủng hộ ý kiến đó. Kết quả hơn nửa lớp đồng ý hành động của Hajin là dò dỉ nội dung trò chơi. Hình phạt là không thể bỏ phiếu trong lần tới. Mà việc này đúng là ngoài dự liệu của kẻ độc tài Hajin, làm cô ta giận sôi máu không nói được một lời. Còn Suji cũng thay đổi kế hoạch giúp Ye-jim dễ dàng thăng lên hạng A. Trong lớp chỉ có Ye-jim mới có khả năng tập hợp các phiếu ủng hộ cao như Hajin. Không ngờ tới Hajin đã cao tay hơn, ta đã đăng báo tố cáo bố Ye-jim đầu tư cho nhà trường, nghi ngờ dùng quyền lực để tạo lợi ích cá nhân. Eun Dung ngồi bên cạnh tức giận chất vấn đứa nào tiết lộ chuyện đó. Có đứa ngứa miệng bắt đầu chỉ trỏ Ye-jim, nghe những lời đàm tiếu đó Eun Dung sôi máu liền đi đường quyền với cô ta. Dù Ye-jim ngăn cản thế nào cũng không được sự mất kiểm soát từ cô bạn của mình. Hajin bắt đầu vạch trần chuyện dường như có ai đó chụp ảnh Ye-jim bằng camera ẩn. Ye-jim yêu cầu Eun Dung xin lỗi đã ra tay với bạn học. Cô hiểu rằng nếu tuyển thủ bơi lội bị bôi đen thì tương lai coi như chấm hết. Đúng lúc mọi người muốn kiểm tra thẻ nhớ xem ai lắp camera ẩn. Lúc này cô dạy văn như một vị thần xông vào lớp học đạp nát nó, rồi cô tự thú nhận chính mình là người đã lắp đặt để tìm kẻ bắt nạt. Sau đó cô cũng quyết định thôi việc này cũng xem như chặt đứt con đường sự nghiệp tương lai của cô. Dù sao bản thân cô cũng quá xấu hổ để đi dạy, cô không thể chịu đựng được một học sinh như Hajin lại chi phối cả ngôi trường này. Ta dùng tiền và địa vị để mua chuộc người khác, cô càng áy náy không giúp được gì cho các học sinh vô tội bị đem làm trò tiêu khiển đó. Cô đưa cho Suji ghi lại số điện thoại, căn dặn nếu Suji cần hỗ trợ thì hãy gọi mình và mong cô bé đừng thua cuộc. Có lẽ những người chính nghĩa, liêm khiết thì thường hay phải chịu nhiều thiệt thòi trong xã hội, giống như anh Bảy của tôi vậy. Suji nhận ra có người trong bọn họ đã phản bội. Chính Jae là người đã tiết lộ cho Hajin về chiếc camera ẩn, bởi vì cô ta là người không hề tỏ ra ngạc nhiên ở trong lớp khi tình huống bất khả thi đó xảy ra. Suji không muốn nghe cô ta giải thích liền đuổi đi, Jae bật khóc nhưng không ai ngăn lại, vì đơn giản cô ấy đã phụ lòng những người thực sự xem mình là bạn, chạy theo lợi ích cá nhân. Ja-eun biết Suji muốn xuống hạng F để thu thập bằng chứng. Suji cũng đã dự phòng kế hoạch B chính là ghi âm. Theo kế hoạch của họ cứ thế, lần đầu tiên trò chơi kim tự tháp không hề có người hạng F. Suji và Ja-eun hạng D, còn Ye-jim thuận lợi thăng hạng A chung với Hajin. Bất ngờ chính là kẻ như một bóng ma trong lớp Eun Baeon ai có mà dè lại lên thẳng hạng A. Đồng thời đám bạn của Hajin đều bị tụt xuống hạng B. Suji được 3 phiếu từ Ye-jim, Ja-eun và Jae-hyung. Còn Hajin không ngờ lại có một ngày kẻ cô ghét cay, ghét đắng Ja-eun lại có thể thoát khỏi tính toán hạng F mà cô ta sắp đặt sẵn. Nhìn về phía Suji, thấy cô đang nở nụ cười đắc ý của kẻ chiến thắng cái ván bài ngửa này. Suji biết rõ Hajin không nhắm vào mình mà chính là ép Ja-eun luôn ở hạng F. Ye-jim đồng ý hợp tác với Suji vì bảo vệ Eun Dung, giữ khoảng cách và nhờ mọi người đánh rớt hạng của Eun Dung để bọn họ sẽ không nghi ngờ cách hành xử của Eun Dung. Hôm nay đồng thời Ye-jim sẽ bỏ phiếu cho liên minh hạng D để loại bỏ hạng F. Lần hợp tác thành công mỹ mãn, Hajin bắt đầu khiêu khích Suji bằng những lời chế giễu, nói cô rơi vào hạng F là bởi vì chơi với Ja-eun. Đừng nói vớ vẩn, lỗi tại cậu chứ không phải Ja-eun do. Bọn họ có xuất thân bình thường và bị Hajin nắm điểm yếu, nhưng Ian không giống bọn họ không có điểm yếu. Chỉ là Hajin muốn gian ở hạng F mãi mãi mà thôi, nhưng chưa bao giờ quan tâm Ja-eun có chấp nhận nó hay không. Ja-jeon rơi xuống hạng B bắt đầu nổi điên mất quyền kiểm soát, cô ta sợ hãi. Nếu một ngày Hajin bỏ rơi cô ta thì bố sẽ dạy dỗ một trận lên bờ xuống ruộng. Sau đó Suji chủ động xin lỗi Seung Y chuyện lần trước, chào hỏi với Jae từng phản bội. Cô muốn thu phục lòng người như Lưu Bị thay vì dùng điểm yếu đe dọa bọn họ như Tào Tháo. Suji đề xuất phá hủy trò chơi kim tự tháp, dù sao cũng không còn người hạng F. Từ lúc thăng hạng Eun Baeon đã ở một cương vị khác, cô ta tự tin sai Ja-jeon và do tới canteen mua cho mình hộp sữa. Dù sao cũng là đặc quyền của người hạng A. Suji cũng đoán ra cô ta chính là quân bài ẩn của Hajin ngay từ đầu. Eun Baeon chủ động trở thành tay sai của Hajin, đổi lại cô ta sẽ nhận được đáp án cho các bài kiểm tra. Một người tham lam, không tài, không sắc là đủ các tiêu chí đề ra và dễ dàng bị Hajin thao túng. Sau đó Ye-jim ra mắt tổ đội liên minh đánh vỗ kim tự tháp. Cô nhận ra nhân viên cửa hàng là anh trai Uzi. Cô xin lỗi đã từng làm kẻ ngoài cuộc, nhưng không phải lần này. Lần này cô sẽ cố gắng cùng các bạn phá hủy trò chơi đó. Nhiệm vụ đầu tiên là hạng gục Hajin, bắt cô ta phải như bao con người khác mà ở lại dọn vệ sinh lớp. Thế là cả bọn liền lập kế hoạch hạ bệ cô ta. Chúng ta đều bình đẳng cơ mà. Dù sao Ye-jim hạng A cũng đang dọn vệ sinh cửa kia kìa, việc này lại hợp tình hợp lý, không ai có thể thêm lời bệnh cho Hajin nữa. Còn sẵn sàng đấu võ mồm với Ja-jeon khi cô ta hạng B mà dám bố láo với người khác. Hajin yêu cầu Ye-won đưa danh sách bỏ phiếu, nhưng bị Ye-won từ chối. Tôi là kỹ thuật viên, không phải người dùng kỹ năng của mình để quỳ xuống. Nghe những lời đánh đá từ Ye-won khiến Hajin trướng mắt thẳng tay ném chiếc MacBook thẳng xuống thùng nước. Ye-won hoang mang vì giá nó cũng xương 4K đô.
Ngay lúc sau tư bản Hajin liền chuyển đúng cái giá tiền mà cô đã ném hư chiếc MacBook đó. Trên đường đi về, Suji phát hiện vết thương trên tay Ja-eun. Sợ cô lại bị Hajin Innova, nhưng hóa ra Ja-eun không biết sửa ống nước. Suji liền tới nhà và thể hiện kỹ năng thông thạo sửa ống nước giúp Ja-eun. Nhờ Suji sửa giúp ống nước hành mình bữa giờ, nên Ja-eun muốn đãi Suji một bữa để cảm ơn vào ngày mai. Nhưng Suji muốn ăn mì ramen ngay bây giờ. Lần đầu có bạn tới nhà chơi, Ja-eun không biết bạn thích ăn món nào, thế là mua mì đủ hương vị để Suji lựa chọn. Cả hai nấu mì và bánh bao rồi ngồi hàn thuyên với nhau. Được biết Ja-eun và Hajin từ lúc tiểu học đã quen biết nhau và cô ấy cũng có cái thói flex về gia đình quyền quý của mình. Sau đó Hajin chuyển nhà lên thành phố, khi gặp lại Hajin đã biến thành con người hoàn toàn khác. Cả tổ đội lật đổ trò chơi cùng nhau bàn chuyện trên sân thượng. Nhiệm vụ tiếp theo họ cần phải tung tin đồn về Ja-eun từng bị bạn phản bội, dần dần thay đổi quan điểm của mọi người và để họ nhận ra Ja-eun là người tốt bụng và hiền lành. Trong lớp Ja-eun còn chủ động giúp đỡ bạn bè, thiện cảm trong lòng các bạn ngày càng được nâng cao. Bất ngờ bố Suji thông báo ông được bổ nhiệm đi nơi khác làm việc và họ cần chuyển nhà vào tháng tới. Suji tự hỏi nếu không có mình các bạn vẫn ổn chứ. Cô bắt đầu bàn giao công việc cho Iezim, nếu không có hạng F trong trò chơi tiếp theo thì chúng ta sẽ loại bỏ đặc quyền hạng A. Iezim lần tới không thể nào không có hạng F được. Có lẽ Hajin sắp tung chiêu quyết định để duy trì trò chơi. Ja-eun ngày một tốt hơn nhưng trong lần gọi điện với mẹ, bà nhắc tới người tên Seoul. Nghe cái tên này tâm trạng Ja-eun chậm đi một nhịp, gương mặt thất thần. Những ngày sau đó cô không tới trường, bạn bè gọi điện thoại cũng không nghe máy. Suji trở về nhà vào đêm muộn, đứng dưới căn hộ cô sống, vô tình phát hiện vợ chồng ở tầng trên cầm toàn túi đồ hiệu của tập đoàn Baekhyun. Cô vội chạy vào phòng của bố, phát hiện người đàn ông bên dưới là người bổ nhiệm bố cô tới vùng khác công tác. Gọi điện cho Hajin bỗng nghe tiếng mở cửa giống nhà của Ja-eun. Quả thật Hajin đã đến trước mặt Ja-eun mặt đối mặt, cô ấy làm một hơi thuốc rồi nhắc về chuyện trong quá khứ với Ja-eun. Và chắc hẳn đó cũng là lý do mà cô ta luôn muốn đi Ja-eun ở hạng F. Hajin cầm quẹt lửa rồi hơ nóng ngón tay của Ja-eun. Suji lo lắng cho bạn vội chạy tới rồi xem vết thương của Hajin. Suji biết tất cả mọi thứ xảy ra xung quanh cô đều không phải trùng hợp. Cậu đã tốn nhiều tiền để bắt nạt cậu ấy trong yên bình, nhưng tôi sẽ không chuyển trường đâu. Tôi sẽ đánh bại cậu để nghiền nát trò chơi này. Suji rất hùng hồn nói ra những lời đó, cùng một ánh mắt và gương mặt nghiêm nghị nhưng đôi tay đang run rẩy. Suji đã xin bố không chuyển trường và được sự đồng ý của ông. Hôm sau cô quyết định sau khi kết thúc mọi chuyện sẽ nói với cả nhóm một bí mật lớn. Trong thời gian qua Suji đã ghi âm được một số lượng lớn, cô quyết định sẽ sớm phát hành nó, vạch trần bộ mặt của Hajin. Suji đã tráo điện thoại với Do khi biết cô ấy sắp đi gặp Hajin. Sau đó bình tĩnh đi đổi điện thoại lại, nhưng không hề thu được tin tức quan trọng gì cả. Hôm nay Eun Baeon theo lệnh của Hajin chỉ đạo trò chơi bóng né trong 20 phút. Người đầu tiên đạt 6 điểm sẽ được điểm tối đa. Để ghi điểm phải ném trúng mục tiêu chính là 4 người đạt được 1 điểm ở hạng D. Bằng cách này, Hajin đang cố gắng thay thế những người hạng D thành hạng F. Những người còn lại sẽ phát điên tấn công để giành điểm. Suji nhắn tin cho Iezim bảo cô hãy trách móc bọn họ tự lên kế hoạch mà không gọi hạng A như cô thảo luận đưa thêm quy tắc trò chơi. Theo lời Suji, Iezim thêm quy tắc rằng tất cả người ở hạng D đều phải tham gia. Mục đích của Suji chính là để 12 người tạo thành một vòng tròn bên ngoài, hạn chế sự tấn công của người khác với từng người hạng D. Mà điều này cũng nằm trong sự tính toán của Hajin. Eun Baeon lập tức đồng ý với ý kiến của Iezim. Mọi người bắt đầu liều mạng tấn công nhau để giành điểm. Mỗi cú ném đều dồn lực thật mạnh, gây tổn thương đối phương. Sân bóng rổ khi này không khác gì một chiến trường đầy dẫy địch, khi ai cũng muốn giành điểm số để thoát khỏi trò quái quỷ này. Mà đây là điều mà điên Hajin mong muốn. Ja-eun bước ra khỏi vòng quy định bị trừ 2 điểm để bảo vệ ra. Từ lúc nào đó bóng đã nằm trên tay đồng đội của Suji, cô cầm bóng chạm nhẹ vào các bạn khác và yêu cầu Do ghi điểm cho mình vì nó hoàn toàn hợp lệ. Ja-jeon không đồng ý, điên cuồng giật bóng ném vào bạn học khác, làm mọi người càng có cái nhìn xấu về cô ta. Họ bắt đầu làm theo Suji và Ja-eun chạm nhẹ vào người khác để giành điểm, không cần phải đấu đá tranh giành nhau. Sau đó các bạn lần lượt nhắn tin ủng hộ Suji phá hủy trò chơi. Ja-jeon nhận ra bản thân làm sai, xin lỗi Hajin liên tục, còn Hajin chỉ gọi điện cho bố cô ta yêu cầu dạy dỗ lại con gái. Tối đó Eun Dung lặng lẽ bước vào lớp học và chỉ còn mỗi Iezim nằm ngủ, định hôn cô nhưng không đủ can đảm. Iezim nhắc nhở Eun Dung nên đi khám chân vì khi nãy cô đã để ý thấy cô ấy vô tình bị thương và dặn Eun Dung đừng để vết thương ở chân nghiêm trọng hơn. Mà cảnh tượng thân thiết của hai người họ lại đúng lúc bị Hajin bắt gặp. Ta dùng cuộc thi của Eun Dung để đe dọa hai người. Iezim thì cũng không phải dạng vừa, liền đứng lên đối chất với ta. Nếu cậu dám công khai chuyện Eun Dung thích con gái, tôi sẽ khiến cậu trông giống một kẻ tâm thần. Nhà tôi thì lắm tiền nhiều của nên cũng không cần nịnh bợ công ty nhà cậu. Nhưng Hajin biết rõ điểm yếu của Iezim, bố mẹ cô phản đối việc ra mắt làm thần tượng. Nếu lần này thất bại, ước mơ của Iezim sẽ hoàn toàn chấm dứt. Còn Eun Dung thấy người mình yêu bị dọa như vậy thì cô cũng quỳ gối cầu xin Hajin hãy bỏ qua cho Iezim. Vì Iezim cô có thể làm mọi thứ. Bên cạnh khác, cô bạn chơi chung với Hajin bắt đầu sợ hãi do phân tích cách phá vỡ kim tự tháp xác suất chỉ là 1 trên 512. Đó là lý do do phục tùng Hajin. Ở bố mẹ Hajin muốn tống con gái ra nước ngoài, nhưng Hajin nắm trong tay điểm yếu công ty gia đình mình. Bọn họ đã tận dụng lỗ hổng để rửa tiền nên chỉ bất lực và họ cũng sợ hãi đứa con tâm thần kia. Không ngờ Hajin đã phát hiện việc Suji thu thập các bản ghi âm.
Chính do nhận ra và cố tình nhắc nhở Hajin, bỗng Suji nhìn tập tài liệu mà bố đang xét duyệt có liên quan đến tập đoàn Baekhyun. Hajin chuẩn bị sẵn bài báo tung tin bố Suji lợi dụng con gái để tham nhũng, chuyển trường để có được những mối quan hệ vững chắc hơn, mà điều độc lạ Bình Dương là tất cả chỉ vì cái bắt tay giữa bố cô và bà chủ tịch. Hajin đã thiết lập một cái bẫy mà Suji không thể nào ngờ tới. Cô sẽ lựa chọn xóa các bản ghi âm hay tiếp tục phá vỡ trò chơi mà Hajin tạo ra đây. Hôm nay cả lớp sẽ có chuyến đi trải nghiệm Busan. Suji mang tâm trạng nặng nề trước sự đe dọa của Hajin. Ye-jim vẫn đi cùng nhóm bạn nhưng ánh mắt luôn dõi theo Eun Dung. Một số người bắt đầu nịnh nọt Eun Baeon khi cô ta đã ở một cương vị khác. Bên cạnh đó vẫn có một số người âm thầm nhắn tin ủng hộ Suji phá hủy trò chơi. Sự tin tưởng của các bạn làm Suji càng tự trách bản thân. Ye-jim hỏi có chuyện gì xảy ra với file ghi âm vậy. Suji mong họ có thể đợi thêm một thời gian nữa. Cô cũng ghét cái cách Hajin liên tục trêu chọc mình. Hajin bắt gặp Suji ở toilet rồi bắt đầu cà khịa cô ấy, phản bội bạn bè để bảo vệ bố của mình. Hajin muốn nhìn thấy sự rạn nứt, sự phản bội và tình bạn của cậu tan vỡ. Ye-jim nhận được thông báo sắp ra mắt, chưa kịp vui mừng thì huấn luyện viên của Eun Dung nói cô ấy đã từ bỏ cuộc thi, không tham gia vào đội tuyển bơi lội quốc gia nữa. Ye-jim tức giận chất vấn Eun Dung tại sao không tham gia trận đấu vào ngày hôm đó. Hajin bắt Eun Dung hỗ trợ lướt sóng, dùng cách đó đe dọa Ye-jim phản bội Suji. Sau đó Hajin đem chuyện Jae-hyung chụp lén ảnh người khác. Jae-hyung cũng chẳng thèm quan tâm. Cô ta dùng cuộc phỏng vấn sắp tới của anh trai cô ra hăm dọa trong lúc đứng trên thành bể bơi. Bỗng ai cố tình đẩy Hajin xuống nước. Vì Hajin không biết bơi cố vùng vẫy trong tuyệt vọng. Ai ngờ người đầu tiên nhảy xuống cứu Hajin chính là Ja-eun và huấn luyện viên cũng nhanh chóng đem Hajin lên bờ. Cô nói bản thân chỉ trượt chân, tâm trạng cực kỳ sa sút và đầy sự cam phẫn. Cảnh cáo thầy chủ nhiệm đừng nhiều lời. Do đã phát hiện UI là người đẩy Hajin xuống bể bơi. Cô ta liền trách mọi người giả tạo, ai cũng chứng kiến cảnh Hajin rơi xuống nước nhưng không phải họ đều ngó lơ hay sao? Nghe lời này làm do cũng cứng miệng không thể phản bác được. Cả lớp phải chia thành nhóm nhỏ 5 người, lựa chọn phòng ngủ. Các bạn ở hạng thấp cũng chủ động trong việc kết bạn với nhau. Còn Eun Dung bị Hajin gọi về trung đội. Những người hơi đang bị tẩy chay còn sót lại tự động ghép vào nhóm khác. Vào phòng của Suji chính là Seung Y, người bạn trước kia từng phản bội Ja-eun. Vào phòng ở cùng nhau, cô ta đối chất rằng ở hoàn cảnh của cô ta chỉ còn cách phản bội để tồn tại. Ja-eun cũng không giận sau những lời nói đó, cô từng nghĩ họ có thể làm bạn. Nếu không có trò chơi đó, các học sinh đều cố gắng tận hưởng thời gian cực kỳ chill này ở Busan trước ngày chọn người tiếp theo. Ye-jim nhắn tin cho Jae-hyung và Ye-jim rằng ngày mai hãy nghe theo chỉ thị của mình. Còn Eun Baeon bên ngoài sẵn sàng quỳ gối cột dây giày cho người ta, nhưng thầm trong lòng chửi Hajin là đồ ngốc chưa lớn, để cô ta hầu hạ như công chúa. Các bạn tổ chức sinh nhật bất ngờ cho Suji, họ thực sự xem cô là bạn bè thân. Uji ở nhà suốt ngày theo dõi tài khoản của Ye-jim và mê muội rất chi là tai hen. Anh trai đã quyết định trả thù cho em gái, anh sẽ giúp em mình ra khỏi phòng. Ye-won bỗng tới cảm ơn Suji vì trò chơi bóng né, cô hứa lần này sẽ giúp Suji. Cả phòng Suji rủ nhau xem phim kinh dị cùng món gà rán. Đúng lúc chuông cửa vang lên hú hồn thiên địa, mà đó là hai bạn ở phòng khác đem thêm gà rán để nhập bọn cùng bọn họ. Nhưng mà dù đang rất vui vẻ nhưng nét mặt Suji cứ buồn rầu ủ rũ cả ngày. Họ đều cảm thấy Suji rất tuyệt vời khi dám nói ra câu phá hủy trò chơi và cũng đang trên hành trình làm được việc đó. Cô bạn bên cạnh cũng xin lỗi đã bỏ rơi Suji ở lần bầu chọn đầu tiên. Eun Baeon thăng hạng bắt đầu coi thường tất cả mọi người làm ra Jeon sôi máu, nhưng cũng đành chịu đựng quy tắc của trò chơi. UI dõi bước theo sau Hajin, cô ta thắc mắc sao Hajin không làm gì mình. Vì rõ ràng khi đó Hajin đã quay lưng lại và tận mắt nhìn thấy biểu cảm của mọi người. Nhưng Hajin chỉ đang tức giận với Ja-eun, một người dù bị mình đối xử tệ bạc lại không do dự nhảy xuống cứu cô. Ja-eun nhận điện thoại của mẹ, vừa ra ngoài đã chạm mặt Hajin. Đã đưa mẹ Ja-eun tới, hóa ra bà luôn cho rằng hai người là bạn thân của nhau mà đâu biết là thân ai nấy lo hồn ai nấy giữ. Người tên So-un mẹ cô nhắc đến cũng chính là Hajin ngày bé. Hajin ngỏ ý mong từ giờ ba chúng ta nên gặp nhau thường xuyên. Bố Hajin xin mẹ hãy cho phép Hajin đi du học, bà chủ tịch chửi ông chẳng bằng một góc của cháu gái bà. Ít nhất con cũng phải quyết đoán như Hajin chứ, thằng ngu ngốc và cầu thả. Nghe lời này ông ấy cũng chỉ biết tức giận khôn xiết. Hajin coi thường việc Ja-eun không do dự mà cứu mình và điều đó khiến cô càng ghét Ja-eun hơn và xem cô ấy là đồ đạo đức giả. Hajin đe dọa sẽ nói bí mật thầm kín đó cho mẹ Ja-eun. Mặt khác có lẽ Suji đã bỏ rơi bọn cậu để bảo vệ bố của mình. Hôm nay cả lớp chia làm các đội chơi bắn súng. Eun Baeon thông báo không có ai hạng F nên mất cân bằng. Trong lớp học trận đấu súng sẽ là trò chơi cá nhân, người nào bị trúng đạn hơn 3 lần sẽ bị phạt. Mức độ hình phạt sẽ rất nặng. Vừa mới bắt đầu trò chơi Eun Baeon gửi tin nhắn cho mọi người hãy tấn công đội áo màu đen của Suji. Sau đó nhóm Suji bị tấn công tập thể. Eun Dung lo lắng Ye-jim chịu phạt đứng ra chắn hết đạn sơn giúp cô ấy, bởi vì cô biết hình phạt cao nhất đó là cởi quần áo. UI tinh thần không ổn định lao vào đánh nhau với Suji. Cô ta đổ lỗi do Suji chuyển trường gây ra mớ lộn xộn trong lớp học. Cũng may Suji đủ sức thoát khỏi cô ta và bắt đầu đạo lý nhân sinh làm người. Đừng hành động như thể cậu là nạn nhân. Còn Hajin tự tay xử lý Ja-eun, cô buông súng không chống đối. Hajin bảo Ja-eun luôn cảm thấy tội lỗi nên mới sợ hãi cô. Như vậy kết thúc trò chơi nhóm Suji bị tóm cả lũ. Chỉ có Ye-jim may mắn tránh nạn do được Eun Dung bảo hộ.
GAE vô tình đổi áo với Seung Y mà bị kéo vào nhóm chịu phạt. Eun Baeon thông báo sẽ chọn hạng F ngay bây giờ. Hajin cảnh cáo mọi người cần phải tìm ra hạng F để đảm bảo an toàn, giơ tay biểu quyết. Đa số đều tán thành bỏ phiếu ngay bây giờ, dù sao lợi ích của bản thân vẫn là ưu tiên hàng đầu. 5 người đứng thành vòng tròn, các cậu sẽ vạch trần lỗi lầm của nhau bằng cách bắn vào đối phương. Trò chơi sẽ kết thúc trong trường hợp hết đạn sơn, càng vạch trần nhiều lỗi lầm của người khác, cơ hội sống sót sẽ tăng lên. Trước đó tất cả bọn họ đều nhận được lời nhắn hay phản bội từ Hajin. Cô ta chỉ mong tình bạn giữa họ tan vỡ để ra ơn một mình. Mọi người cầm súng lên sau đó lại đặt xuống, họ không muốn nói ra lỗi lầm của bất kỳ ai. Người khai súng đầu tiên là GAE, cô ấy tự bắn vào chính mình. Tôi đã phản bội các bạn của mình. GAE vừa khóc vừa tự trách bản thân trong sự ngỡ ngàng của những người còn lại. Trước đó cả nhóm đã tụ tập với nhau ngoài sân kể ra việc Hajin đe dọa mỗi người. Mọi người cũng bắt đầu tự tay chĩa súng về phía chính mình để bộc bạch những lỗi lầm của bản thân. Suji tiết lộ từ ngày đầu chuyển trường đã ghét tất cả các cậu nói dối cũng giỏi. Jae-hyun cũng ghét các bạn, còn thú nhận sở thích chụp ảnh bạn nữ. Ja-eun được Suji và Jae-hyun tặng vài phát đạn, cậu quá tốt bụng nên tôi mới trông xấu xa. Từ một trò chơi căng thẳng, giây phút này liền trở thành nơi họ đùa giỡn, thoải mái nói ra những điều trong lòng. Đương nhiên Hajin không thể dự tính chuyện này. Nhìn bọn họ vui đùa làm Hajin nhớ tới ngày bé, cô giáo đã cho cả lớp chơi trò kim tự tháp. Người thắng được phần thưởng, kẻ thua chịu phạt. Hajin bị các bạn bao vây, còn Ja-eun đứng phía xa nhìn cô, nhưng bí mật giữa họ vẫn chưa được tiết lộ. Eun Baeon liền nhắc ra Jeon ngăn cản hành vi của Suji. Eun Dung đứng ra bảo vệ các bạn bị Jeon đánh vào chân bị thương, rồi còn bị đẩy vào ván gỗ bên cạnh. Không ngờ bị cây đinh đâm thương ở chân, chảy nhiều máu. Jim cuống lên nhờ ai đó gọi cứu thương. Sau đó Eun Dung được đưa tới bệnh viện, thầy chủ nhiệm vội gọi hiệu trưởng giải quyết. Mẹ Hajin liền yêu cầu tất cả giữ kín chuyện này, còn Jeon đang cố thuyết phục do nhờ Hajin giúp đỡ. Seo-ha có lòng tốt nhắc nhở Jeon tỉnh táo lại, cô ta sẽ không bảo vệ cậu khỏi bố đâu. Nhưng đổi lại lòng tốt nhắc nhở đó thì Seo-ha lại nhận lại sự mỉa mai là con gái của tài xế mà dám lên tiếng. Chỉ có do đủ tỉnh táo, phán đoán Suji sẽ giành chiến thắng. Còn hai mặt Eun Baeon kia đang cố đổ trách nhiệm lên đầu Jeon. Hajin vẫn kiên quyết duy trì trò chơi bằng mọi giá, không hề cảm thấy tội lỗi khi Eun Dung bị thương. Cô ta cố chấp cho rằng tất cả đều do Ja-eun gây ra. GAE bị đuổi khỏi phòng. Jim, Jae-hyun và cả Ja-eun đều mang quần áo tới cho cô thay, còn Jim lo lắng bất an đợi tin nhắn từ Eun Dung. Tối đó thầy chủ nhiệm tụ tập mọi người lại thông báo Eun Dung sẽ đưa đến bệnh viện nhà do phẫu thuật. Ông ta yêu cầu học sinh giữ bí mật, xem đó chỉ là tai nạn bất cẩn không phải hành vi bạo lực học đường. Bố mẹ bọn họ đã dàn xếp êm xuôi vụ việc, gia đình Eun Dung nhận tiền bồi thường chấp nhận im lặng. Jim nhận tin nhắn Eun Dung không thể bơi lội được nữa. Cô liền mất quyền kiểm soát, nổi điên nắm đầu ra Jeon muốn dập cho nó một trận. Mọi người ra sức khuyên ngăn. Thầy chủ nhiệm đe dọa ghi việc này vào hồ sơ của Jim, nhớ lại những việc mà Ra Jeon này đã làm với các bạn học. Suji nói với Jim rằng hãy bình tĩnh và cô tiêu diệt này một cách tận tâm. Sau đó mọi người nhận được tin nhắn hạng A của Hajin, hình phạt dành cho Ra Jeon sẽ sớm được thi hành. Do lặng lẽ đứng trước phòng bệnh, Eun Dung không dám vào hỏi thăm. Còn Ja-eun lại nghĩ cô đã tổn thương người khác, định nhắn tin nói cô đang đau khổ lắm nhưng lại không dám gửi cho mẹ. Suji bắt đầu phân loại những người có thể tin tưởng để kéo về phe mình. Cuối giờ để lại giấy nhắn, nếu có thể ẩn danh cậu sẽ tham gia cùng bọn tôi chứ. Sau đó Suji nhận được 3 lời đồng ý. Tin đồn Ra Jeon lớp 5 làm bị thương tuyển thủ bơi lội quốc gia nhanh chóng lan truyền. Mặc dù bị các phụ huynh đè xuống nhưng vẫn có bài viết được đăng lên để bóc phốt. Ở nhà bố yêu cầu Hajin hãy ra nước ngoài du học, đừng dùng chi phí công ty vào 3 cái trò chơi bạo lực. Cô liền phản bác lại, đừng khiêu khích con. Nếu muốn vạch trần công ty tham ô thì cứ tố cáo. Ông đã không chịu nổi đứa con ác quỷ do chính mình sinh ra nữa rồi. Ngày hôm sau, trường học quyết định cho Ra Jeon chuyển trường. Jim cảm ơn Suji đã đòi công bằng cho cô bạn thân của cô ấy. Và cũng chính Suji là người đăng bài tố cáo ẩn danh, thông qua phần mềm của anh trai Uji chỉ dẫn sẽ không để lại dấu vết. Thầy chủ nhiệm hỏi bố Ra Jeon có thể chi bao nhiêu để chuyển tới trường tốt hơn. Hajin giận dữ yêu cầu mẹ đưa Kim Ra Jeon trở lại lớp cho con. Và còn nặng lời rằng con bảo mẹ đừng can thiệp trò chơi của con mà. Không ngờ bà chủ tịch cực kỳ thích cái cách Hajin sử dụng những người thấp kém hơn cô để lãnh đạo. Bà khẳng định rằng sẽ cho cháu mọi thứ bất kể đó là gì, miễn là đừng cẩu thả giống bố cháu. Hajin đứng trước mặt Ja-eun cắt đi mái tóc của mình, cô ta cũng tiết lộ bí mật với mẹ Ja-eun. Bà gọi đến cho Ja-eun và vô cùng thất vọng vì con gái đã làm chuyện đó. Ja-eun cứ thế ngồi trong bóng tối tuyệt vọng mà rơi nước mắt, bất lực trước số phận cuộc đời. Từ ngày hôm đó cô ấy đã quay về làm con người trước kia, lầm lì không muốn giao tiếp với các bạn, tự cô lập chính bản thân mình. Còn Hajin thay đổi bộ tóc ngắn im lặng tới lớp, dù mệt mỏi như thế nào họ cũng phải thi cuối kỳ. Eun Dung cũng nhắn tin chúc Jim thi tốt. Anh trai Uji đã cài phần mềm nghe lén trong điện thoại Ja-eun. Biết cô vô cùng tôn trọng và tin tưởng Suji, đồng thời anh ta cũng có đoạn đối thoại giữa Hajin và Ja-eun. Tuy khinh thường hành động nghe lén người khác nhưng Suji vẫn thỏa thuận nghe trộm. Hóa ra Hajin đe dọa sẽ biến Suji thành kẻ bạo lực học đường. Hân dọa Ja-eun đừng làm bạn với cậu ta nữa, về đúng vị trí của cậu đi. Tôi sẽ bỏ qua cho các bạn trong lớp. Còn bài báo bố Suji tham nhũng đã được đăng tải. Ông cũng đang đau đầu để giải thích mọi chuyện. Suji tranh thủ thuyết phục các bạn mong có thể góp sức phá hủy trò chơi kim tự tháp của Hajin. Suji kéo Ja-eun vào trong góc,
dù Hajin có làm gì tôi cũng không sợ đâu. Chúng ta chơi cùng nhau đi, khuyên Ra Eun nên suy nghĩ lại bởi vì họ là bạn bè mà. Suzy thành công tuyển chọn các bạn đáng tin trong lớp. Chiến lược chính là bọn họ sẽ không tham gia trò chơi vào lần tới. Cố gắng gom đủ 13 trên 25 người. Một khi đa số bỏ cuộc sẽ không còn trò chơi nào nữa. Chiến lược mạnh mẽ không hợp với tính cách Suzy, bởi vì đó là cách mà cô ngốc nghếch Ra Eun thường làm. Chuyển cảnh, tối đó Ye Jim ngồi cả đêm trước phòng bệnh Eun Dung. Có lẽ tình cảm luôn là một thứ khiến con người khổ sở và hạnh phúc, nhưng ai rồi cũng phải đâm đầu vào thôi. Uzi lướt mãi cũng không thấy bài đăng mới của Ye Jim. Sau đó phát hiện cô sẽ có buổi biểu diễn ở trường vào ngày mai. Suzy lấy camera chuẩn bị sẵn sàng cho kế hoạch sắp tới. Tôi phải đặt dấu chấm hết cho Hajin. Hôm nay Ye Jim biểu diễn trong lễ hội của trường. Một Ye Jim cực kỳ xinh đẹp, tự tin, nhảy đẹp như một idol thật thụ. Cô nhận được sự cổ vũ cuồng nhiệt từ mọi người, nhưng đó chỉ là gương mặt trên sân khấu. Chỉ vừa xuống sân khấu, mặt cô đã đẫm lệ, đầy nước mắt ướt nhòa, gương mặt xinh đẹp kia trông vô cùng đau khổ. Đồng hồ điểm giờ bắt đầu trò chơi kim tự tháp. Bỗng tiếng xe cứu thương vang lên khắp sân trường. Khi Suzy chạy tới thì bất ngờ Ye Jim đã nằm trên xe, không rõ tình huống chuyện gì đã xảy ra. Suzy giận dữ xông vào lớp học và chắc rằng tất cả việc đó hẳn là do Hajin đã gây ra. Trong lớp Hajin đang thông báo, theo trò chơi thì ta muốn có hạng F vĩnh viễn cho đến khi họ tốt nghiệp. Suzy lao tới túm lấy cổ áo của ta, rồi kể những điều mà trò chơi quỷ yêu này đã gây thiệt hại cho các bạn khác như thế nào, cho Uzi thành người tự giam lỏng mình. Myung Ra Eun rạch cổ tay mình. Sim Eun Dung có thể không thể trở thành vận động viên. Lần này là Im Ye Jim. Nhìn vẻ giận dữ đáng sợ của Suzy khiến Hajin có đôi phần rén. Hajin sau đó lấy lại vẻ điềm tĩnh vốn có, cô muốn người tình nguyện trở thành hạng F vĩnh viễn. Suzy liền phản đối vì trong điện thoại cô có đoạn tin nhắn cho rằng Hajin đã thất bại trong việc trừng phạt Kim Ja Jeon qua trò chơi. Suzy bắt đầu đưa ra quyết định để đối đầu với ả điên Hajin, nhưng ai không muốn tham gia vào trò chơi điên rồ này. Hãy xóa ứng dụng và đứng lên, nếu đa số đồng ý thì sẽ xóa trò chơi này, nếu không thì sẽ chọn ra hạng F vĩnh viễn. Hajin cũng đồng ý với quyết định này rồi quay qua nhìn về phía của Ra Eun. Suzy chỉ thầm nghĩ rằng Ra Eun sẽ không làm gì dại dột. Ngay lúc đó Ra Eun liền đứng dậy, không phải vì nhận làm hạng F vĩnh viễn mà đã xóa ứng dụng và đồng ý hủy bỏ trò chơi này. Trước đó ở bãi đất trống của trường, Ra Eun đã vô tình nghe được cuộc trò chuyện của Hajin với Eun Bayon. Ta định gài bẫy cho Suzy trở thành hạng F và Ra Eun sẽ là người cứu lấy cô bạn đáng thương của mình. Cô nàng cuồng Monster X cũng bắt đầu xóa ứng dụng và đứng lên. Lần lượt những người bạn không có tiếng nói trong lớp, sống một đời thầm lặng cũng ủng hộ Suzy. Và dĩ nhiên trong số đó cũng có những kẻ e dè khúm núm theo bè phái của Hajin. Hai cô bạn cùng bạn nhớ lại khoảnh khắc vui vẻ trong lớp, cũng đứng lên để ủng hộ việc xóa trò chơi này đi. Tất cả mọi người thật sự đều muốn xóa trò quái quỷ này đi, giờ họ chỉ cần một phiếu bầu nữa là có thể thành công. Ja Jeon trong lớp cũng đứng lên ủng hộ việc này, nhưng phiếu bầu của cô ta đã không được tính vì ứng dụng cô ta đã bị chặn từ lâu do vi phạm điều luật của trò chơi. Tức giận với những lời này, cô ta lao tới đánh tới Ra Eun tới tấp. Cô giáo ở phòng giáo viên vô tình lướt mạng xã hội đã nghe được đoạn ghi âm này. Video Ja Jeon đánh bạn cũng được phát trực tiếp. Ra Eun không còn hiền từ nữa mà trực tiếp ngăn cản lại cơn điên của cô ta. Bất ngờ người cuối cùng muốn xóa bỏ trò chơi này nhất lại chính là người bạn thân tín nhất của Hajin. Trước đó Suzy đã có cuộc nói chuyện riêng với Do và bảo mình muốn dừng trò chơi này lại. Do không nói gì nhưng đã thầm đồng ý, cô đã lấy máy quay và đặt trong lớp. Thế là sau cuộc bầu chọn đã có 12 phiếu muốn loại bỏ và 10 phiếu không. Theo điều kiện ban đầu thì trò chơi giờ sẽ bị loại bỏ. Các giáo viên của trường cũng rót rèn bước vào lớp 5 với trạng thái hoảng hốt. Bà hiệu trưởng khi thấy máy quay lén liền ra sức đạp nát nó đi, rồi la hét thảm thương. Việc bạo lực của ngôi trường nữ sinh này nhanh chóng trở thành top trending trên mạng xã hội. Mọi người sau đó đến thăm Ye Jim và cô ấy vẫn bình an vô sự. Hóa ra trước lúc phải đưa vào bệnh viện thì Ye Jim đã gọi cho Eun Dung và mong cô ấy nỗ lực hết mình với vật lý trị liệu. Lúc này bỗng có người trong bộ đồ con gấu đi tới gần Ye Jim với ý đồ gì đó. Uzi liền xuất hiện ngay lúc này, cô lao tới với tốc độ bàn thờ rồi đạp người đó ngã xuống. Và trong bộ đồ con gấu đó chính là người luôn stalk Ye Jim. Vô tình lúc Ye Im ngã xuống thì bất tỉnh nên mới xảy ra tình huống này. Suzy đã lợi dụng việc này để nhân hóa nó lên cho mọi người có lý do để hủy bỏ trò chơi. Khi cả bọn rời đi, Eun Dung cũng đi ra và nói lời cảm ơn với mọi người. Cô giáo dạy Văn Na Hi cũng tới đồn cảnh sát để tố cáo ngôi trường cô từng dạy vì bạo lực học đường. Hóa ra Uzi không phải là kẻ điên dại theo dõi bạn mình. Cô vì quan tâm người bạn đã từng giúp mình là Ye Jim nên mới phải soi IG của cô ấy hàng ngày. Vì khi lướt new feed, cô đã phát hiện có kẻ điên luôn bình luận những lời tiêu cực nhằm đến Ye Jim. Vì người bạn mình nên cô quyết định rời khỏi căn phòng giam giữ trái tim của mình và cứu người bạn ấy. Những người theo phe xấu xa bắt đầu run sợ, còn người mẹ của Ra Eun khi thấy cảnh con mình bị đánh bà chỉ biết trốn vào một góc mà khóc. Hajin về nhà và mong gia đình có thể chuyển cô và Ra Eun đi tới một ngôi trường khác cùng nhau. Nghe lời này khiến bà nội cô nổi trận lôi đình quát mắng cô. Ra Eun về nhà và được mẹ nấu sẵn cơm và bà cũng xin lỗi cô con gái đã trải qua nhiều đau thương của mình. Sáng hôm sau Ra Eun đi học, Hajin đã đứng chờ cô ở bên ngoài nhắc lại chuyện cũ và mong cô đừng quên. Ra Eun không nói gì chỉ để lại bật lửa Zippo lại cho cô. Ở trường các phóng viên vây kín cổng và lớp học cũng có phần vắng vẻ hơn. Những học sinh liên quan mật thiết với Hajin đều bị gọi lên phòng giám thị. Eun Bayon cũng bị mẹ cô khiển trách và không cho đi học.
Cô chỉ trách số phận tại sao lại sinh ra cô với một cuộc đời bình thường. Bà nội ở nhà muốn đưa Hajin rời khỏi nơi này, cô ôm lấy bà rồi nói thì thầm vào tai bà. Mẹ của Hajin không hề muốn công ty phải đứng ra giảng hòa và muốn cô con gái của bà tự gánh chịu hậu quả mà nó gây ra. Các học sinh của lớp 5 được tách lớp và chuyển vào những lớp thường để học. Tòa nhà lớp 5 cũng được phong tỏa lại. Joa gặp Suji và thông báo với cô ấy rằng Hajin có thể sẽ đi qua nước ngoài. Các bạn khác trong lớp đến thăm Eun Dung, ngay lúc này Ye-jim cũng kéo tay cho Eun Dung câu cổ mình nhằm công khai với mọi người. Ja Eun cũng nói cho Suji biết khi hồi học tiểu học cô đã làm việc có lỗi với Hajin. Sau đó cả hai đến trường tiểu học mà cô ấy từng học. Lúc này Hajin cũng ở đây, cô tiết lộ mình tên thật là Yang So-eun và là nạn nhân của bạo lực học đường. Vừa dứt lời thì ngôi trường này cũng bắt đầu bốc cháy, một vụ nổ đã xảy ra. Hajin cũng ngất đi xuống nền đất. Khi còn nhỏ, Hajin đã chia sẻ một câu chuyện với Ja Eun, đó là cô không có cha mẹ. Hajin vào lớp thể hiện trình độ tiếng Anh của mình, cùng vẻ ngoài xinh xắn khiến ai cũng ganh ghét. Ja Eun rất muốn bênh người bạn mình nhưng cô khi đó lại không có đủ dũng khí. Thế là khi bị bạn bè trong lớp bắt nạt vì không có cha mẹ, Ja Eun chỉ bất lực đứng từ xa nhìn Hajin. Trở lại thực tại, nhìn người bạn mình ngất xỉu, Ja Eun đã chạy vào đám lửa để giải cứu cô ấy. Xe cứu hỏa cũng bắt đầu lên đường giải cứu, may mắn không ai là bị thương nặng cả. Bố Do vì đứa con gái không vào được trường danh giá vì vụ bạo lực học đường, nên đã đứng ra nhớ giới báo chí tố cáo vụ việc đó lên nhằm hạ bệ tập đoàn của gia đình Hajin. Một vài YouTuber lỏ cũng bắt đầu phát sóng trực tiếp và lấy hình ảnh Suji túm cổ áo của Hajin rồi vẽ nó sang một hướng khác. Sự kiện này nhanh chóng được lan tỏa rộng rãi trên mạng xã hội. Các giáo viên trong trường vì tiền hối lộ mà đã bắt đầu đăng bài và khai một cách đầy giả chân với các viên cảnh sát. Những học sinh không ủng hộ Suji cũng bắt đầu nói những lời sai sự thật. Có cô bạn còn nhẫn tâm nói rằng vì ba Suji là quân nhân nên đã tạo ra một gia đình người cha và con gái bạo lực. YouTuber lỏ kia còn điều hướng dư luận về phía Ye-jim khi biết cô là một thực tập sinh idol. Các bạn học khác theo phe Suji đều cảm thấy bất bình trước những bài báo đầy nhẫn tâm này. Trong lớp học, vì không chịu nổi nữa nên Ui đã đi tới bàn của Suji và hỏi cô về lời mà Hajin nói. Nhớ lại trước khi vụ cháy xảy ra, Hajin đã nói rằng trò chơi kim tự tháp này sẽ bắt đầu. Trong quá khứ, cô giáo đã đề xuất chơi trò chơi này với các bạn học. Bạn nào có nhiều điểm thì sẽ được nhiều, ngược lại nếu ít thì sẽ bị đối xử theo cách khác. Có lẽ vì cách dạy học sai lệch của cô giáo mà vô tình hình thành nên một Hajin ở thời điểm hiện tại. Suji sau đó cũng bị cảnh sát triệu tập lên để tra hỏi. Hajin vì luôn bị bạn học bắt nạt nên trong một lần vô tình nghe sẽ có tài phiệt đến nhận con nuôi. Cô đã chăm chỉ tập luyện và biểu diễn nhân ngày hội hỗ trợ với nhóm Baekhyun. Nhìn thấy sự thể hiện của cô bé trên sân khấu khiến bà chủ tịch rất ưng ý. Việc nhận được vào gia đình tài phiệt đã khiến cuộc đời Hajin vào con đường tăm tối. Khi mà cô bé chỉ muốn làm gì đó cùng mẹ nuôi, nhưng bà lại chỉ có thể cho thứ cô mong muốn, đó là tiền. Lúc học thêm bị mắc một lỗi nhiều lần bị bà nội thấy. Thế là Hajin đã phải chép phạt điều sai đó đến cả tối muộn. Thoáng chốc Hajin cũng đã trở thành một thiếu nữ trưởng thành, thành con người mà bà chủ tịch hằng mong muốn. Lúc Hajin ôm bà, cô ấy đã nói lời cuối đó là tạm biệt bà. Các bạn trong lớp khi thấy Suji bị bêu xấu trên mạng xã hội, thế là từng người đứng lên làm nhân chứng để đảo chiều dư luận. Cô giáo Choi cũng gặp riêng cô Na-hee để đưa cho cô ấy một video độc quyền mà cô ấy vô tình quay được khi nói chuyện với bạn trai. Video ấy nhanh chóng được đăng tải lên khi mà lúc Suji đang hạng ép bị bạn bè đánh đập không thương tiếc. Các bạn khác cũng âm thầm đăng bài nhằm giúp Suji lấy lại sự trong sạch của mình. Uzi cũng được anh trai mình khuyên và cô đã đồng ý đứng lên chống lại Hajin. Khi mà lúc đó cô chỉ vô tình dẫm vào giày ta, thế mà lại bị đẩy xuống hạng F và bị buộc phải biểu diễn thoát y. Cô khóc cạn cả nước mắt để bộc bạch những gì cô giấu kín trong trái tim của mình. Ja Eun gọi cho Suji, cô đã nhận ra việc vì sao Hajin lại trở nên như vậy. Đó là vào một năm trước khi cả hai vô tình chạm mặt nhau, Ja Eun đã chào hỏi và tươi cười rất tươi cùng người bạn mới. Vì thấy gương mặt không hề tội lỗi đó mà Hajin đã ghi thù trong lòng mà muốn Ja Eun phải luôn ở hạng F. Tối đó cha của Suji hối hận vì những gì đã nói với con gái mình khi ông đã xem được đoạn video đăng tải con ông bị bạo lực. Cô cũng xin lỗi vì đã hiểu lầm bố không quan tâm mình, ông cũng xin lỗi cô con gái vì những việc đã qua. Cô Na-hee cùng những tệp tin quan trọng mà Suji đã nhờ, cô cũng nhanh chóng tìm tới phóng viên và đánh màn kết thúc cho sự việc này. Còn Ja Jeon thì bị người bố mình đánh đập tơi tả. Những người liên quan tới vụ bạo lực này nhanh chóng bị đuổi học, trong đó bao gồm cả Joa. Nhưng nhờ đó cô cũng đã có những người bạn mới nhờ việc vượt ra khỏi ranh giới của mình. Ông bố về nhà khiển trách Joa rất nhiều và muốn cô đi du học. Nhưng cô cũng đã phát hiện ra bố mình lưu số cô giáo Choi bằng tên mình với mục đích ngoại tình. Cha mẹ của Hajin dưới dư luận của xã hội để giữ vững công ty họ lớn mạnh, nên họ đã mở cuộc họp báo và xin lỗi công chúng, cùng đó là trả đứa con nuôi của họ là Hajin. Hajin giờ nằm trong bệnh viện cùng với những mảnh ký ức tồi tệ mà cô đã gây ra. Khung cảnh giờ đã bình yên trở lại, không còn tràn ngập drama. Ye-jim đến thăm Eun Dung đến thăm vật lý trị liệu. Trên đường bước đi, vô tình Suji nhìn thấy một bạn học dường như đang bị bắt nạt. Thế là cô và người bạn thân của mình quyết định đi thực thi công lý. 2 tháng sau, nhóm bạn cùng nhau tụ họp ở cửa hàng tiện lợi. Ye-jim cũng tiết lộ cô đã rời khỏi việc làm thực tập sinh dù nhóm cô sắp được ra mắt. Bản thân cô thấy mình cũng cần chịu hậu quả vì đã vô tình ngẩng mặt làm ngơ, nhưng cô vẫn sẽ diễn trong lễ hội của trường. Ngày hôm sau cả đám vui vẻ cùng nhau tới trường, cô Na-hee cũng đã quay lại nơi này giảng dạy. Ngôi trường cũng đã đổi thành một cái tên mới là Trung học Nữ sinh Mirio,
một cái tên mới và một thế hệ mới sẽ được hình thành. Một nơi mà các bạn học sinh sẽ được đối xử bình đẳng với nhau. Có người bạn thông báo có một cặp song sinh con của tập đoàn lớn sẽ chuyển vào đây. Họ cũng là những thành phần bắt nạt và đang âm mưu sẽ chơi tiếp trò kim tự tháp tại lớp này. Nhưng nơi họ bước vào chính là lớp học của Song Suji. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.